Tại sao anh lại đưa cô ấy đến đây? Thật sự là vị đại tiểu thư này theo đuổi gắt quá. Từ khi cô ấy nghe ngóng được tôi sẽ đến thăm anh, gần như ngày nào cũng cầu xin tôi đưa đi cùng. Tôi mà không đưa đi thì cô ấy cũng sẽ tự đến. Làm sao tôi có thể để một nữ đồng chí đi một mình được chứ? Nên tôi mới mùi lòng đồng ý. Hơn nữa tôi thấy đồng chí Trung Huyền Tình điều kiện gia đình tốt, có công việc đàng hoàng, người lại xinh đẹp, là đối tượng kết hôn rất tốt. Phó Trung đoàn trưởng, anh thật sự không cần nhắc kỹ sao? Dù sao đôi chân của anh bây giờ cũng cần người chăm sóc. Tôi cũng sắp phải quay lại đơn vị rồi. Gì cơ? Phó Trung đoàn trưởng, chân của anh. Chân của tôi chẳng bao lâu nữa sẽ hồi phục thôi. Mấy ngày trước tôi đã viết thư báo cho sư đoàn trưởng rồi. Thật sao? Chuyện chân anh có thể hồi phục? Ngoài sư đoàn trưởng biết ra, còn có cậu nữa, cậu phải giữ bí mật. Ngoài ra, sau khi về hãy thay tôi nhắn một lời tới sư đoàn trưởng. Lời gì vậy? Cẩn thận cố ý quang. Phó Trung đoàn trưởng yên tâm. Thời gian trước, sư đoàn trưởng đã bắt đầu đề phòng cố ý quang rồi. Cái tên cố ý quang đó thật sự rất tà môn, không có năng lực thực hiện nhiệm vụ khẩn cấp. Cả trung đoàn đã đăng xuất hơn một nửa. Ngay cả anh cũng bị hỏng đôi chân. Hắn ta lại có thể bình an vô sự, còn là bậc công. Đợi tôi quay về rồi hẵng nói. Vậy Phó Trung đoàn trưởng định khi nào kết hôn? Đợi tôi về quân khu sẽ nộp báo cáo kết hôn lên cấp trên. Bên ngoài nhà, Trung Huyền Tình kéo thư đường đến chỗ không người. Nói đi, ở đây không có ai khác đâu. Cô quả nhiên không giống như những gì người ta nói. Cô hoàn toàn không phải là một kẻ ngốc. Trước đây tôi quả thật khá ngốc. Bây giờ thì hết rồi. Cô cũng thích Lương Kiến Dân sao? Thật sự muốn gả cho anh ấy à? Tôi muốn gả cho anh ấy thì có gì lạ sao? Không phải cô cũng muốn gả cho anh ấy ư? Đó là vì anh ấy từng cứu mạng tôi. Tôi muốn báo ơn, nên mới muốn gả cho anh ấy. Chuyện chăm sóc anh ấy tôi cũng giống như cô thôi. Anh ấy cũng từng giúp đỡ và cứu mạng tôi. Tôi không thể sống thiếu anh ấy, nên tôi mới muốn gả cho anh ấy. Anh ấy cứu cô khi nào chứ? Mới thời gian trước chân anh ấy còn như thế kia. Làm sao mà cứu cô được? Cô không hiểu đâu. Cô không thấy bản thân mình hơi ích kỷ sao? Hiện tại anh ấy đi lại không thuận tiện, sống ở nông thôn lại càng vất vả hơn. Nửa đời sau đều cần có người chăm sóc. Nếu anh ấy thật sự kết hôn với cô liệu có thể đối tốt với anh ấy được mấy ngày? Rồi sẽ có ngày cô thấy anh ấy là gánh nặng mà đâm ra chê bai. Thay vì như thế, chi bằng bây giờ hãy buông tha cho anh ấy đi, để anh ấy theo tôi về thành phố kết hôn. Khi đó mọi chuyện sẽ khác hẳn. Tôi là bác sĩ, công việc ổn định, có thể cho anh ấy cuộc sống tốt hơn. Cách phân tích của cô chẳng chính xác chút nào. Tôi đã chăm sóc anh ấy một thời gian rồi. Tôi chắc chắn mình không hề ghét anh ấy. Tôi có thể chấp nhận mọi thứ thuộc về anh ấy và có thể chung sống rất tốt với anh ấy. Nhưng cô chưa từng trải qua mà toàn nói khoác. Đó là vì tôi chưa có cơ hội thôi. Thực ra cô sẽ chẳng bao giờ có cơ hội đâu, vì anh Kiến Dân không hề thích cô. Cô nói bậy, cô vừa xấu xí, gia cảnh lại chẳng ra sao, căn bản là không xứng với anh ấy. Cô buông tha cho anh ấy đi được không? Cô ưu tú như vậy, thực ra có thể tìm được đối tượng tốt hơn mà. Nhưng tôi chỉ thích Lương Kiến Dân. Nhưng anh ấy không thích cô. Hơn nữa bố mẹ cô chắc cũng không muốn cô gả cho anh ta đâu. Con bé đó vừa nói gì với con vậy? Dạ không có gì ạ. Chị ta nói con không xứng với anh Kiến Dân. Ai dám bảo con gái mẹ không xứng chứ? Con cũng thấy mình xứng mà. Nhưng chị ta cứ khăng khăng nói con không xứng, còn bảo con hãy nhường anh Kiến Dân cho chị ta. Dựa vào cái gì mà bảo nhường là nhường? Cô ta nghĩ mình là ai chứ? Con rửa mặt đi, trông xinh hơn cô ta nhiều đấy. Con gái mẹ xứng đôi với bất kỳ ai. Chúng ta không thua kém gì cô ta đâu. Đường tuyệt đối đừng nhường nhé. Mẹ cứ yên tâm đi, con nghe lời mẹ. Phải nắm thật chắc Lương Kiến Dân sẽ không nhường anh ấy cho kẻ khác đâu. Con nhất định không để mẹ thất vọng. Người kết hôn với anh ấy chắc chắn là con. Mình vừa nói cái gì vậy nhỉ? Sao mình lại bị con gái lừa được nhỉ? Không, mẹ ơi, con không có ý đó. Mẹ hiểu mà. Mẹ yên tâm đi, con làm được. Lương Kiến Dân là của con. Lúc ăn cơm, Thư Vĩnh Tĩnh múc cho mỗi người một bát lớn thịt gà hầm khoai tây, gắp tới gắp lui, rồi bỏ cái phao câu gà chưa vứt đi vào thẳng bát của Trung Huyền Tình. Gắp một cái đùi và cánh gà cho con gái. Cái đùi gà còn lại thì đưa cho Lương Kiến Dân. Thím à, thím nấu cơm ngon thật đấy. Đây là món gà hầm khoai tây ngon nhất cháu từng ăn. Thích ăn là tốt rồi. Cô bé, hay là do gì nấu không ngon? Gà và rau này dì đã rửa rất sạch sẽ rồi. Tuyệt đối không có bẩn đâu. Không phải. Trung Huyền Tình khẽ nhíu mày, nhìn cái phao câu gà trong bát mà thấy lợm giọng. Tuy nhiên, cô ta vẫn cắn răng ăn vài miếng thịt khác. Cháu tên là Trung Huyền Tình à? Chữ Trung nào? Có bộ kim bên cạnh à? Dì cũng biết chữ đấy.
Dạ, cũng biết sơ sơ vài chữ à. Tôi là bác sĩ Trần Đất của đại đội. Sao có thể không biết chữ được? Nghe nói quê cháu ở thủ đô à? Vâng, bố và mẹ cháu đều là bác sĩ. Gia đình ngành y cơ à? Đúng rồi, bố cháu tên là gì? Ông ấy tên là Trung Vĩ Hòa, là viện trưởng bệnh viện số 1 thủ đô. Sắc mặt Thư Vĩnh Tĩnh bỗng sầm xuống. Dì ơi, sao thế à? Chẳng lẽ dì cũng từng đến thủ đô rồi sao? Quen biết ba cháu sao? Dì tên là gì à? Tên của dì không hay lắm, không có gì đáng để biết đâu. Mẹ sao vậy? Có phải mẹ quen biết ba mẹ của Trung Huyền Tình không? Nhà Trung Huyền Tình và nhà ta đúng là có duyên nợ. Duyên nợ gì à? Ba của Trung Huyền Tình là học trò đắc ý nhất của ông ngoại con. Tiếc thay hắn là kẻ vô ơn. Hắn dám tố giác ông ngoại con vào thời điểm quan trọng. Nếu không phải tại hắn, nhà ta cũng không sa sút đến mức này. Ông bà ngoại con, cậu và dì của con đều bị lưu đày hết. Bây giờ Trung Huyền Tình đang ở nhà. Chúng ta không cần làm gì cả. Lúc đó ông ngoại đã sắp xếp cho mẹ ở đây, đều là để tránh tai họa, tránh bị nhà họ Trung liên lụy. Chúng ta cứ như vậy đi, coi như không biết gì hết. Ông ngoại con hy vọng mẹ sống tốt, mẹ cũng hy vọng con và chị con bình an. Chúng ta cứ coi như chưa từng gặp Trung Huyền Tình đó, chưa từng gặp con gái của kẻ thù. Sau khi tiễn Hoàng Đức Hưng và Trung Huyền Tình đi, Thư Đường được Lương Kiến Dân gọi vào phòng. Thím dường như quen ba của Trung Huyền Tình là Trung Vĩ Hòa. Sao anh biết? Vừa rồi thím rất lạ. Em cũng không bình thường. Có việc gì anh giúp được không? Em không chắc, nhưng chuyện này tạm thời chưa thể nói với anh, được không? Vậy anh không hỏi nữa. Nghe nói năm 16 tuổi anh đã rời huyện Tây Dương đi lính. Vậy anh đã đi những đâu rồi? Tây Bắc anh từng đi chưa? Anh từng đến Hoài Thành ở Tây Bắc. Tây Bắc thế nào à? Anh còn cơ hội quay lại đó không? Ở đó rất lạnh, có thảo nguyên, có núi tuyết. Sau khi về đơn vị có lẽ vẫn còn cơ hội. Đợi chân anh khỏi rồi, anh sẽ về đơn vị chứ? Có, anh đã viết thư báo cáo lên cấp trên rồi. Vậy em có thể đi theo quân đội không? Trừ khi em gả cho anh. Tất nhiên là em sẽ gả cho anh rồi. Em đã nói rồi, em chỉ gả cho anh thôi. Vậy anh có chỉ tiêu cho người nhà đi theo không? Mẹ ơi, mẹ có thể đi cùng không? Có, anh có. Chỉ cần em muốn, lúc nào cũng được. Quân khu của anh ở đâu vậy? Thủ đô thì tốt quá. Đến thủ đô là có thể tiếp cận Trung Vạn Tình, có thể gặp được Trung Vĩ Hà. Có lẽ còn có cơ hội rửa sạch oán khuất cho ông bà ngoại, có thể báo thù cho nỗi oan ức này. Vậy được, đến lúc đó em sẽ đi theo quân đội và sống cùng anh. Được, anh sẽ chăm sóc và bảo vệ em. Những ngày sau đó, Thư Đường ngày nào cũng vắt óc suy nghĩ để tiếp xúc với Lương Kiến Dân, nhằm tăng thêm điểm mạng sống. Đôi chân của Lương Kiến Dân cũng đã có thể không cần dựa vào vật gì mà đứng vững được một lúc rồi. Hôm đó trời đã khuya, chuẩn bị đi ngủ thì bỗng nhiên có tiếng gõ cửa dồn dập. Các người sao thế này? Thím ơi, cháu đau bụng quá. Thím có thể xem giúp cháu được không? Cô gái đó nói chuyện trong tiếng run rẩy, hơi thở vô cùng yếu ớt, có thể ngất đi bất cứ lúc nào. Thư Vĩnh Tĩnh vội đỡ người vào trong nhà. Bắt mạch xong, Tiểu Trương, cháu, sao cháu lại bị như thế này? Thím ơi, nó mất rồi sao? Mất rồi, nó đã ra đi rồi, nhưng cháu nhất định phải tầm bổ cơ thể. Nếu không sau này em là khó mà có con lại được. Mất rồi thì tốt. Mất rồi thì tốt cho cả nó và cả cháu. Cái con bé này, sao lại có thể đem thân thể mình ra làm trò đùa vậy? May mà cái thai này tháng vẫn còn nhỏ. Mấy ngày tới trời đều mưa, chắc là không cần đi làm đồng đâu. Để thím viết cho cháu cái giấy chứng nhận bệnh, để cháu có thể nghỉ ngơi vài ngày. Cháu cảm ơn thím. Thư Vĩnh Tĩnh sắc thuốc xong cho cô ấy. Uống xong thuốc mới cho cậu ấy đi. Mẹ ơi, tại sao chị ấy lại không muốn giữ đứa bé? Thanh niên tri thức Trương đến đây cũng 5-6 năm rồi. Lúc đó mới 18 tuổi. Con gái trẻ tuổi, xung quanh lại không có người thân. Một mình ở ngoài chịu không ít thiệt thòi. Có bạn tri thức đi cùng cũng chẳng giúp được gì nhiều. Vậy nên sao à? Cô ấy đã gả cho một chàng trai trong làng mình. Nhưng vừa rồi nhà thanh niên tri thức Trương có gửi thư tới, bảo là đã tìm được một công việc trên thành phố cho cô ấy. Tuy chỉ là nhân viên tạm thời, nhưng có thể được tiếp nhận. Nếu cô ấy ly hôn thì có thể về thành phố. Vậy chị ấy ly hôn chưa à? Nhà trai sao mà đồng ý ly hôn cho được? Bây giờ đang làm loạn lên đấy. Ngặt nỗi cô ấy lại đang mang thai, đường về thành phố càng thêm gian nan, cho nên cô ấy mới quyết tâm bỏ đứa bé trong bụng. Mẹ thấy thanh niên trí thức Trương có lỗi không? Không ai sai cả. Cô ấy ở thôn Lâm Hà này khổ lắm, không người thân, sống mệt mỏi vô cùng. Đến nằm mơ cũng muốn được về nhà. Giờ đã có cơ hội về nhà rồi, cô ấy làm sao có thể dễ dàng bỏ qua. Về thành phố rồi cô ấy sẽ có công việc, được hưởng chế độ lương thực nhà nước, chắc chắn sống tốt hơn hiện tại nhiều.
Đây là cơ hội mà ai cũng mong mỏi. Người đàn ông cô ấy lấy không muốn vợ rời đi. Thực tế thì anh ta cũng chẳng có gì sai. Vậy thanh niên trí thức Trương có về được không? Mẹ cũng không biết. Tính cách của cô ấy tuyệt đối sẽ không dễ dàng thỏa hiệp, càng không từ bỏ cơ hội lần này. Mẹ chồng cô ấy, bố chồng và chồng cũng sẽ tìm mọi cách ngăn cản cô ấy rời đi. Thanh niên trí thức Trương tên là gì à? Cô ấy tên Trương Giao Giao. Trương Giao Giao, đúng vậy, chính là Trương Giao Giao. Sao vậy? Dạ không có gì, con chỉ cảm thấy cái tên này nghe quen quen. Đều ở cùng một thôn, con nghe qua cũng là chuyện bình thường. Vậy cái người ở bên cạnh chị ấy có phải tên là Tống Tư Nhu không? Sao? Sao con biết? Trương Giao Giao đó là người từ thủ đô đến. Đúng vậy, Thư Đường cảm thấy không ổn chút nào. Trùng Vãn Tình, Trương Giao Giao, còn có Tống Tư Nhu, ba người này xuất hiện riêng lẻ thì cô thấy không sao. Nhưng xuất hiện cùng lúc thì sao có thể chứ? Cuốn tiểu thuyết Nam Tần mà Thư Đường từng đọc trước đây có tên của cả ba người này. Nam chính tên là Cố Dịch Quang, hoàn cảnh gia đình khó khăn, cưới một mụ vợ chanh chua tên là Vạn Thúy Liên. Sau đó mụ vợ thay lòng đổi dạ, còn khiến Cố Dịch Quang đăng xuất. Cố Dịch Quang không cam tâm nên đã trọng sinh, còn có được hệ thống. Hệ thống đó vô cùng lợi hại, có thể hấp thụ vận may của những người xung quanh để Cố Dịch Quang sử dụng. Mà nữ chính của cuốn sách đó chính là Trùng Vãn Tình. Vậy nên là mình đã xuyên sách rồi. Hệ thống có thể xác định vận may chính trên người ký chủ đang giảm dần và tan biến. Chắc chắn là phía chủ nhân của vận may đã xảy ra chuyện. Anh ta có thể xảy ra chuyện gì chứ? Không phải ngươi nói anh ta đã tận số rồi sao? Hiện giờ anh ta thế nào rồi? Anh ta vẫn chưa đăng xuất. Hệ thống cũng không biết nữa. Lúc anh ta rời đi, vận may thực sự đã chuyển hết sang người ký chủ rồi. Hai người ở cách nhau quá xa, hệ thống không thể dò tìm thấy ký chủ. Tốt nhất là mau chóng tìm thấy phó trung đoàn trưởng Lương để xác nhận nguyên nhân vận may tan biến, mà sớm tính toán. Nếu không, nếu vận may chính của ký chủ tan biến, sau này sẽ rất khó tụ lại. Em là sẽ bị phản phệ. Thảo nào gần đây tôi làm gì cũng không thuận lợi. Lương Kiến Dân, họ nói trước kia anh là lãnh đạo trong quân đội. Là lãnh đạo gì vậy? Tôi thuộc cấp phó trung đoàn. Phó trung đoàn là phó trung đoàn trưởng sao? Trong tiểu thuyết Trùng Vãn Tình có một ánh trăng sáng yêu mà không có được đã đăng xuất, là bàn đạp cho nam chính Cố Dịch Quang. Cái tên đó, cái tên phó trung đoàn trưởng Lương thậm chí còn không xuất hiện trong tiểu thuyết. Thật không ngờ lại là Lương Kiến Dân. Vậy anh có biết ai tên là Cố Dịch Quang không? Sao em lại biết Cố Dịch Quang? Em và anh ta quen biết nhau sao? Em không quen Cố Dịch Quang. Chẳng phải trước đó em đã nói với anh rồi sao? Sẽ có thần tiên báo mộng cho em. Của cà chua đã chữa khỏi đôi chân cho anh đó. Chính là thần tiên cho đấy. Thần tiên đã nói gì với em về chuyện của Cố Dịch Quang? Thần tiên nói Cố Dịch Quang rất tà môn, hắn có thể cướp đi đồ của người khác, ví dụ như vận may, thậm chí là những thứ quan trọng hơn. Cảm ơn em đã cho anh biết, em nói đúng lắm. Cố Dịch Quang đúng là có vấn đề. Kể từ khi hắn đến quân khu 3, anh làm gì cũng không thuận lợi, lần nào đi làm nhiệm vụ cũng bị thương. Nếu anh quay lại quân khu, liệu có gặp lại hắn không? Sẽ gặp, vậy anh đừng quay lại nữa. Muốn đối phó kẻ địch thì phải tiếp cận hắn. Anh đại khái đã đoán được chiêu trò của hắn rồi. Anh sẽ cẩn thận, đừng lo lắng. Nếu dựa theo diễn biến trong tiểu thuyết thì anh ấy thực tế đã bay màu rồi. Nếu ngày đó em không đến thôn Lương Gia, không đi tìm anh, không đưa anh về, thì anh sẽ thế nào? Có lẽ anh đã đăng xuất rồi. Thư Đường nhìn mẹ đang ngủ say. Mình nhớ trong sách không hề nhắc đến Hạnh Lâm. Vậy mẹ và chị gái trong cuốn sách đó là sự tồn tại như thế nào? Đóng vai trò gì? Trong sách Trương Giao Giao đã ra đi tại đây, không thể quay về. Mẹ ơi, người tối qua tìm mẹ khám bệnh ấy. Trương Giao Giao, mẹ có biết cô ấy sống ở đâu không? Sao thế? Con muốn qua đó thăm cô ấy. Mẹ biết con thấy thương cho Trương Giao Giao, muốn giúp đỡ cô ấy một tay. Nhưng Đường Đường à, con giúp được gì đây? Con giúp cô ấy đối phó với nhà chồng sao? Hay là giúp cô ấy trốn khỏi thôn Lâm Hà? Trốn về thành phố sao? Ba mẹ con chúng ta có thể bình an vô sự ở thôn Lâm Hà. Bao nhiêu năm nay vốn đã không dễ dàng gì, cũng nhờ chúng ta sống biết điều, không gây chuyện thị phi. Nếu chúng ta thực sự giúp Trương Giao Giao, chắc chắn sẽ khiến người nhà họ Ngụy bất mãn. Con biết, con chỉ muốn đi xem Trương Giao Giao thế nào thôi. Hôm qua trông chị ấy rất tệ. Được rồi, mẹ đi cùng con. Sẵn tiện đưa ít thuốc cho Trương Giao Giao. Hai người họ đang đòi ly hôn. Trương Giao Giao hiện đang ở tạm cùng các thanh niên trí thức. Thật là tạo nghiệt mà. Đứa cháu đích tôn của tôi cứ thế bị cô làm cho bay màu rồi. Nhà tôi có đối xử tệ bạc với cô đâu. Sao cô lại nhận tâm hại cháu tôi như thế? Dừng tay lại đi chị Dương.
Chị làm vậy là ra đi một mạng người đấy. Bác sĩ Thư, bà phân xử giúp tôi với. Đứa con dâu tôi cưới về nó ly hôn. Là đòi ly hôn ngay. Nó dựa vào cái gì chứ? Khó khăn là mới mang thai. Vậy mà nó dám làm cháu tôi hẹo rồi. Sao nó có thể nhẫn tâm như vậy? Thật là khốn nạn. Thôi, đứa bé giờ cũng đã mất rồi. Bà có khóc lóc làm nạn cũng vô ích thôi. Cái gì mà vô ích? Tôi phải báo thù cho cháu tôi. Báo thù? Chẳng lẽ bà muốn tác động vật lý Trương Giao Giao? Nếu bà tiễn cô ấy đi, bà sẽ phải ngồi bóc lịch đấy. Trời hại tôi rồi, con trai tôi lấy phải nó. Đúng là xui xẻo 8 đời. Giờ vì muốn hưởng phúc mà định bỏ mặc con trai tôi để một mình về thành phố. Tôi không hề bỏ mặc anh ấy. Giao Giao, em không định bỏ rơi anh sao? Em chỉ muốn ly hôn trước. Đợi sau khi em về thành phố, chính sách ổn định rồi em sẽ quay lại tìm học thức. Cô nói thì hay lắm. Ai mà tin được, tôi thấy cô rõ ràng là muốn bỏ rơi con trai tôi để đi hưởng vinh hoa phú quý. Anh cũng không tin em sao? Em nhất định nói được làm được. Đợi khi em về được thành phố, công việc ổn định rồi, em sẽ tái hôn với anh. Tôi chỉ muốn về thành phố thôi. Giống như bố mẹ tôi, muốn được sống tốt hơn, muốn cuộc sống của chúng ta ngày càng tốt lên. Hey, con trai, đừng tin lời con đàn bà thối tha này. Nó có học thức. Trong bụng nó đầy giấy quỷ kế. Con tuyệt đối không được để nó lừa bởi mấy câu nói. Đến lúc nó mà về được thành phố thì con tìm chẳng thấy bóng dáng nó đâu. Vợ cũng mất luôn đấy. Vị học sĩ nghe xong lời của mẹ ruột lại cúi gằm mặt xuống như một con rùa rụt đầu. Các người nói đi, làm sao mới chịu buông tha cho Trương Giao Giao? Ly hôn với Trương Giao Giao đi. Không đời nào Trương Giao Giao sống là người nhà họ Ngụy. Ra đi cũng phải là ma nhà họ Ngụy. Cả đời này nó đừng hòng về thành phố. Cả đời này chỉ có thể ở thôn Lâm Hà với con trai tôi. Tại sao? Tại sao tôi phải để bà xoay như trong chóng chứ? Bà là ai mà đòi định đoạt cuộc đời tôi? Tôi đã nói rồi còn gì. Sau khi về thành phố tôi nhất định sẽ không quên học sĩ. Nhất định sẽ quay lại tái hôn với anh ấy. Tại sao? Tại sao mọi người không chịu buông tha cho tôi? Vì ta là mẹ chồng của cô. Bà định ép tôi đi đăng xuất sao? Tôi thà đăng xuất chứ không thèm làm người nhà họ Ngụy nữa. Thư Đường đứng ở cửa, nhìn qua cảnh hỗn loạn trong nhà, kéo mẹ mình đi ra phía ngoài. Mẹ ơi, nếu từ nay về sau Trương Giao Giao không thể mang thai được nữa, liệu Dương Đại Chủy có chịu buông tha cho chị ấy không? Ý con là nếu chúng ta nói với Dương Đại Chủy Trương Giao Giao lần này xảy thai hỏng người rồi, sau này không thể mang thai được nữa, có lẽ Dương Đại Chủy sẽ để con trai ly hôn với Trương Giao Giao. Đúng là con gái của mẹ, không chỉ thông minh mà gan cũng lớn nữa. Đi theo chúng ta về nhà sống tử tế với con trai ta. Đừng có mơ tưởng chuyện về thành phố. Từ ngày cô gả cho con trai ta thì cô cũng là người nông thôn như bọn ta thôi. Chị Dương, chị buông người ta ra trước đã. Tôi thấy Trương Giao Giao giờ không ổn chút nào đâu. Để tôi xem cho cô ấy trước đã. Nghiệp chướng, thật là nghiệp chướng. Đây là bị làm sao thế này? Con dâu tôi có vấn đề gì à? Chị Dương, chúng ta ra ngoài nói chuyện đi. Chị Dương à, con dâu chị lần này đã bị tổn thương tận gốc rễ rồi. Em là từ nay về sau không thể mang thai được nữa. Cái gì? Vậy thì phải làm sao đây? Liệu có thể uống thuốc để điều trị không? Vốn dĩ là vẫn còn cơ hội, nhưng vừa rồi cô ấy bị kích động quá mức, lại bị chảy xi dâu thêm một lần nữa. Cơ thể đang yên đang lành coi như hỏng hẳn rồi, không bao giờ có thể mang thai được nữa đâu. Tiếc thật, nhà chị chỉ có mỗi một mống con trai, nhưng tôi nhớ nhà chị nhiều con gái mà. Hay là tìm một đứa cháu ngoại cho theo họ Ngụy nhà mình, sau này cứ coi như cháu nội mà nuôi thôi. Không được đâu bác sĩ Thư. Bà nói cái kiểu gì thế hả? Con trai tôi thân hình khỏe mạnh bình thường, việc gì mà phải đi mượn con của người khác? Bà khéo đùa thật đấy. Tôi đùa chỗ nào chứ? Con dâu bà giờ không sinh nở được nữa, chẳng lẽ không phải lo tính cho tương lai sao? Hay là bà định vì người ta không sinh được mà bắt con trai bà ly hôn với cô ấy? Chúng ta không được làm mấy chuyện thất đức đó, sẽ bị người ta cười thối mũi đấy. Cười vào mặt ai cơ? Đó là do nó thất đức, là do nó muốn về thành phố hưởng vinh hoa phú quý nên mới làm cháu nội tôi bay màu. Giờ tự mình hành hạ cái thân xác thì trách được ai đây? Dựa vào cái gì mà trách nhà chúng tôi? Nó không sinh đẻ được, còn muốn làm nhà tôi tuyệt tự tuyệt tôn sao? Trên đời này làm gì có cái đạo lý như vậy? Thấy bà Dương mồm mép nhất thời chưa thông, Thư Vĩnh Tĩnh liền đi thẳng vào trong phòng,
Mọi người ra ngoài trước đi, để tôi khám kỹ cho thanh niên chương nào. Thưa Đường, lén rót một ít linh. Tiền vào trong cốc, uống nước trước đi. Chúng tôi có cách giúp cô về thành phố. Mọi người thực sự có thể giúp tôi sao? Thư Vĩnh Tĩnh và Thư Đường ở trong phòng khuyên nhủ thanh niên trí thức Trương. Lát sau, lại gọi Dương Đại Trùy và Ngụy Học Thời vào phòng. Chị Dương này, tôi vừa mới khuyên nhủ cô Trương rồi. Cô ấy quyết định ở lại sống tốt với Học Thời. Có phải bà đã nói với Trương Giao Giao chuyện cô ta không thể mang thai rồi không? Đây là quyền riêng tư của bệnh nhân. Chị Dương tốt nhất nên nhỏ tiếng thôi, để người ta nghe thấy. Sẽ không tốt cho danh tiếng của cô Trương đâu. Không tốt cho ai cơ? Tôi thấy là không tốt cho tôi ấy. Không tốt cho Học Thời nhà tôi. Nó mà không đẻ được, chẳng lẽ định bắt Học Thời nhà tôi tuyệt tự sao? Đàn bà nhà ai mà lại không biết đẻ? Nó mà không mang thai được thì ra cái hệ thống gì là đàn bà nữa. Chị Dương à, chúng ta không được ghét bỏ con gái người ta thế. Giờ cô Trương đã bằng lòng chung sống tốt với Học Thời. Đây là chuyện tốt mà. Cô ấy nói sau này sẽ hiếu thảo với bà, chăm sóc tốt cho Học Thời. Tuyệt đối sẽ không nghĩ đến chuyện về thành phố nữa đâu mẹ. Con nghĩ thông suốt rồi, con sẽ ở lại thôn liên hợp sống tốt với Học Thời. Tuyệt đối không đòi về thành phố nữa. Dù thế nào con cũng sẽ không ly hôn với Học Thời đâu. Cút đi, vừa nãy còn đòi sống đòi đăng xuất cơ mà. Sao giờ lại đổi ý rồi? Tôi thấy là cô biết mình không đẻ được, sợ sau này không ai thèm lấy, nên mới định bám lấy nhà tôi chứ. Học Thời, tôi thấy cô định hại nhà này, định làm nhà tôi tuyệt tử tuyệt tôn rồi. Ly hôn, nhất định phải ly hôn. Con sai rồi, con thật sự sai rồi. Mẹ làm ơn đừng đuổi con đi mà. Đúng thế, cô Trương đây chỉ là hỏng người thôi. Vợ chồng trẻ sống hòa thuận vui vẻ thì còn gì bằng. Cùng lắm thì nhặt một đứa trẻ bên ngoài, cho nó mang họ Ngụy, làm cháu nội cho bà. Bà nói thì nhẹ nhàng lắm. Cái loại hàng không ai thèm này, ai thích thì rước đi. Đừng có hòng mà ám hại nhà tôi. À, ta bị hỏng người như giờ chẳng phải do tự mình chuốc lấy sao? Không thể trách chúng tôi được. Ly hôn ngay bây giờ đi. Đi tìm bí thư xin giấy xác nhận. Nhưng còn Giao Giao cô ấy. Sao hả? Chẳng lẽ anh thật sự không cần con nữa sao? Muốn bị Trương Giao Giao đeo bám cả đời à? Định đi nuôi con của người khác chắc. Chuyện này tôi không cho phép đâu. Nói đi, bà Dương ra sức kéo Trương Giao Giao đang trên giường đi. Giờ đi tìm bí thư làm giấy xác nhận ngay. Hôm nay dù thế nào cũng phải lên công xã ly hôn cho xong. Thư Đường không ngờ việc ly hôn lại dễ dàng đến thế. Chỉ cần đội trưởng đại đội viết một tờ giấy xác nhận, rồi lên công xã đóng cái dấu. Trương Giao Giao gạt nước mắt, cuộc hôn nhân thế là xong. Đồ đạc trong nhà này cô đừng hòng lấy đi thứ gì. Từ nay về sau đừng có mà bám lấy con trai tôi nữa. Cô muốn đi đâu thì đi. Nói xong, bà Dương kéo đứa con trai đang đỏ hoe mắt bỏ đi. Mình có thể về nhà rồi. Cuối cùng cũng được về nhà rồi. Trước khi rời đi, Thư Đường đổ đầy một bình nước suối thần kỳ vào phích nước và dặn cô ấy nếu thấy không khỏe thì hãy uống thật nhiều nước. Hai mẹ con họ đã làm hết lòng hết nghĩa rồi. Mai đến khi trời sẩm tối mới về đến nhà. Hesi, chúng ta cũng không hẳn là lừa bà Dương. Cơ thể Trương Giao Giao đúng là đã bị tổn thương. Sau này em là khó mà có tin vui. Trương Giao Giao có biết chuyện đó không? Con vừa mới nói với cô ấy rồi. Vậy cô ấy nói sao? Cô ấy bảo không sao cả, chỉ cần được về nhà, thế nào cũng được. Mẹ không cần phải lo cho cô ấy đâu. So với con cái, cô ấy khao khát được về nhà hơn. Cũng đúng, về đó sẽ có cha mẹ bảo vệ. Lương Kiến Dân sau 10 ngày kiên trì tập luyện, giờ đã có thể tự đi lại mà không cần ai dìu. Thư Vĩnh Tĩnh vừa thức dậy, đã thấy ở ngay trong sân nhà có một người đàn ông vóc dáng cao lớn đứng đó. Bà giật nảy mình. Cậu hồi phục ngày càng tốt rồi đấy. Xem ra chẳng bao lâu nữa cậu sẽ bình phục hoàn toàn như người bình thường thôi. Đa tạ thím thời gian qua đã chăm sóc cháu. Thím cũng chẳng làm gì nhiều. Mẹ cháu là Lý Xuân Lan còn đưa tiền vào phiếu mà. Và lại đôi chân này của cháu khỏi được đúng là kỳ tích. Đợi đến khi chân cháu khỏi hẳn, cháu có dự định gì không? Là quay lại quân đội à? Vâng, cháu dự định sẽ quay lại quân đội trước, sau đó cháu sẽ quay lại đây. Quay lại làm gì? Thím à, cháu muốn kết hôn với Thư Đường. Cháu nói muốn kết hôn với Đường Đường sao? Vậy thím hỏi thật, cháu ưng Đường Đường ở điểm nào? Con gái thím trông không được xinh đẹp lắm. Trước đây còn có chút ngốc nghếch. Cô ấy rất tốt và rất xinh đẹp. Cháu thích cô ấy. Thật sao? Cháu không chê Đường Đường đen à? Cô ấy không đen đâu, thím nói đúng rồi đó. Con gái thím của thực rất xinh đẹp.
Con bé không những không đen, mà người trông cũng rất thanh tú. Khắp 10 dặm 8 làng này, cháu cũng chẳng tìm được cô gái nào tốt hơn con bé đâu. Cô ấy là độc nhất vô nhị. Mắt nhìn của cháu cũng khá đấy. Vậy cháu nói thím nghe xem, nếu cháu quay lại quân đội thì có kế hoạch gì? Lại giữ chức vụ gì? Trước kia cháu ở quân khu nào? Năm 16 tuổi cháu đi lính nghĩa vụ ở Hoài Thành, lập công nhiều lần nên được đề bạt lên chức trung đội trưởng, sau đó được điều chuyển đến quân đoàn 3 ở thủ đô. Trước khi rời đi cháu mang hàm phó trung đoàn. Cấp phó trung đoàn sao? Chẳng phải cháu mới 24 tuổi thôi ư? Đã là phó trung đoàn trưởng rồi. Phải, cháu ưu tú và có năng lực như thế. Ngoại hình cũng khôi ngô, sao mẹ cháu lại đối xử với cháu như vậy? Bà ấy không biết đâu ạ, cháu chỉ nói với bà ấy là cháu làm lãnh đạo nhỏ trong quân đội. Từ nhỏ bà ấy đã không thích cháu rồi, chán ghét cháu. Người biết cháu là cấp phó trung đoàn, ngoài đồng nghiệp trong tổ chức và đồng đội thì chỉ có thím và đồng chí Lâm Thư Đường thôi. Ây thím cứ yên tâm, đợi sau khi chân cháu khỏi hẳn, cháu sẽ hoàn tất thủ tục phục chức ở binh đoàn, thì cháu sẽ nộp báo cáo kết hôn lên tổ chức để trở về cưới đồng chí Lâm Thư Đường. Không vội đâu, cháu nhất định sẽ đối tốt với Thư Đường. Sau này về ăn Tết, cháu và Đường Đường đều sẽ qua đây. Dì cũng có thể đi theo quân đội cùng chúng cháu. Còn về con cái của hai đứa cháu, hậu của chúng sẽ do dì quyết định. Chuyện của cậu và Đường Đường tôi không phản đối. Nhưng Đường Đường từ nhỏ đã ham ngủ. Nó không biết làm việc nhà đâu. Đến quần áo cũng toàn là tôi giặt cho nó đấy. Đến lúc đó nếu nó thực sự đi theo cậu, để cháu lo, cháu biết giặt đồ, biết nấu cơm. Việc gì cháu cũng làm được. Thật đấy, cháu cam đoan luôn. Mấy việc đó cứ để cháu làm, cháu sẽ để Thư Đường sống một đời sung sướng. Chuyện kết hôn đó, cứ đợi chân cậu khỏi hẳn đã, rồi quay lại đơn vị nộp báo cáo kết hôn hãy nói tiếp. Tôi đi nấu cơm đây, cậu cứ luyện chân thêm đi. Để cháu giúp dì một tay. Không cần đâu, cứ để tôi tự làm. Thư Đường như thường lệ ngồi dậy, mặt chưa rửa, cũng chẳng bôi đen, cứ thế đi ra khỏi phòng. Em ra ngoài từ lúc nào thế? Không ai dìu mà em tự đi ra được sao? Lương Kiến Dân, anh bị sao vậy? Đang nhìn cái gì thế? Đồng chí Lâm Thư Đường, mặt của em. Thư Đường theo bản năng sờ lên mặt mình. Cảm giác trắng trẻo mịn màng, không hề có cái cảm giác như mọi ngày. Cái cảm giác nhàm nhám khi bôi đồ lên. Hôm nay em quên bôi phấn đen rồi. Chuyện nhỏ thôi mà. Em có đẹp không? Đẹp lắm, em cũng thấy thế. Đường, sao con không hóa trang mặt? Con không biết anh Lương Kiến Dân ở ngoài sân. Dù sao anh ấy cũng thấy rồi, con không bôi nữa. Gương mặt này của con sớm muộn gì Lương Kiến Dân cũng thấy. Chỉ là chuyện sớm hay muộn 1-2 ngày mà thôi. Sau này nếu con không muốn bôi đen nữa thì thôi. Vậy thì cứ thế đi à? Mẹ cứ yên tâm, con cũng không đi đâu cả. Không ai bắt nạt được con đâu. Phải, giờ con lợi hại lắm rồi. Chỉ có con đi bắt nạt người khác thôi. Ba người đang dùng bữa, đột nhiên bên ngoài có tiếng gọi gấp gáp mẹ Niệm Niệm ơi. Mẹ của Niệm Niệm ơi, mau tới thôn Đại Đồng xem đi kìa. Niệm Niệm nhà bà gặp chuyện rồi. Lương Kiến Dân sau những ngày rèn luyện đã có thể tự đi lại mà không còn người dìu nữa. Thư Vĩnh Tĩnh sau khi ngủ dậy liền nhìn thấy trong sân nhà mình đang đứng một người cao lớn như vậy. Bà giật nảy cả mình. Cháu hồi phục ngày càng tốt rồi đấy. Xem ra chẳng bao lâu nữa cháu có thể đi đứng như người bình thường rồi. Đa tạ thím thời gian qua đã chăm sóc cháu. Thím cũng có làm gì đâu. Mẹ cháu là Lý Xuân Lan cũng đã đưa tiền vào phiếu rồi. Và lại đôi chân cháu khỏi được hoàn toàn là một kỳ tích. Đợi đến khi đôi chân cháu khỏi hẳn rồi thì cháu có dự định gì? Là quay lại quân đội sao? Vâng, cháu định sẽ về quân đội trước, sau đó sẽ quay lại đây. Quay lại để thưa với thím. Cháu muốn kết hôn với Thư Đường. Cháu nói muốn kết hôn với Đường sao? Vậy thím hỏi cháu ưng Đường ở điểm nào? Con gái thím trông chẳng xinh đẹp gì. Trước đây còn hơi ngốc nghếch nữa. Cô ấy rất tốt, rất xinh đẹp. Cháu rất thích cô ấy. Thật sao? Cháu không chê Đường đen à? Cô ấy không đen đâu, thím nói đúng lắm. Con gái thím của thực rất xinh đẹp. Con bé không những không đen, mà người còn rất thanh tú nữa. Khắp 10 dặm 8 làng, cháu cũng không tìm được cô gái nào tốt hơn con bé đâu. Cô ấy là độc nhất vô nhị. Mắt nhìn của cháu cũng khá đấy. Vậy cháu nói xem nào, nếu cháu quay lại quân đội thì có kế hoạch gì? Và giữ chức vụ gì? Trước đây cháu ở quân khu nào? Năm 16 tuổi cháu làm lính nghĩa vụ ở Hoài Thành, lập được nhiều chiến công nên được đề bạt lên trung đội trưởng. Sau đó được điều động đến quân đoàn 3 ở thủ đô. Trước khi rời đi tôi mang cấp phó trung đoàn. Cấp phó trung đoàn, chẳng phải cậu mới 24 tuổi thôi sao? Đã là phó trung đoàn trưởng rồi à? Cậu ưu tú như vậy, có năng lực, ngoại hình lại sáng sủa. Tại sao mẹ cậu lại đối xử với cậu như thế? Bà ấy không biết. Tôi chỉ nói với bà ấy là tôi làm lãnh đạo nhỏ trong quân đội. Từ nhỏ bà ấy đã không thích tôi. Bà ấy chán ghét tôi. Còn việc tôi là phó trung đoàn thì ngoài đồng nghiệp trong quân ngũ, chiến hữu thì chỉ có thím và đồng chí Lâm Thư Đường biết thôi. Thím yên tâm,
Đợi sau khi chân của tôi khỏi hẳn, tôi sẽ quay lại binh đoàn phục chức. Sau đó sẽ gửi báo cáo kết hôn lên tổ chức, quay về để kết hôn với đồng chí Lâm Thư Đường. Đừng vội, tôi nhất định sẽ đối xử tốt với Thư Đường. Sau này khi về quê ăn Tết, tôi và Đường Đường đều sẽ về đây. Thím cũng có thể đi theo quân đội cùng chúng tôi. Con cái của hai chúng tôi sau này, họ của chúng sẽ do thím quyết định. Chuyện của cậu và Đường Đường tôi không phản đối. Nhưng Đường Đường từ nhỏ đã ham ngủ, chẳng biết làm việc nhà đâu. Đến cả quần áo cũng toàn tôi giặt cho con bé. Đến lúc đó nếu nó thực sự theo cậu, cứ để tôi biết giặt đồ, biết nấu cơm. Việc gì tôi cũng làm được. Thật đấy, tôi bảo đảm. Những việc đó cứ để tôi lo. Tôi sẽ để Thư Đường được sống những ngày sung sướng. Chuyện kết hôn, đợi chân cậu khỏi hẳn rồi quay lại quân ngũ. Nộp báo cáo kết hôn xong rồi hãy tính tiếp. Tôi đi nấu cơm đây. Cậu tập chân tiếp đi. Để tôi giúp thím. Không cần đâu, tôi tự làm được. Thư Đường thức dậy như thường lệ. Chưa rửa mặt cũng chẳng bôi đen, cứ thế đi ra khỏi phòng. Con ra ngoài từ lúc nào thế? Không cần ai đỡ mà con tự đi ra được sao? Lương Kiến Dân, anh sao thế? Đang nhìn cái gì vậy? Đồng chí Lâm Thư Đường. Mặt của cô, Thư Đường theo bản năng sờ lên mặt mình. Làn da trắng trẻo mịn màng, không còn cảm giác giam giáp do bôi phấn như mọi ngày nữa. Ồ, hôm nay con quên bôi phấn đen rồi, chuyện nhỏ thôi mà. Con đẹp không? Đẹp, mẹ cũng thấy thế. Đường Đường, sao con không hóa trang cho mặt? Con không biết anh Lương Kiến Dân ở trong sân. Dù sao anh ấy cũng thấy rồi nên con không bôi nữa. Khuôn mặt này của con gái sớm muộn gì Lương Kiến Dân cũng thấy. Chẳng qua là chuyện sớm hay muộn mà thôi. Sau này nếu con không muốn bôi đen nữa thì thôi. Cứ như vậy đi. Mẹ cứ yên tâm. Con cũng chẳng đi đâu cả. Không ai bắt nạt được con đâu. Phải, giờ con lợi hại rồi. Chỉ có con đi bắt nạt người khác thôi. Ba người đang ăn cơm. Bỗng nhiên bên ngoài có tiếng gọi gấp gáp. Mẹ Niệm Niệm ơi. Mẹ của Niệm Niệm ơi, mau đến làng Đại Đồng xem đi. Niệm Niệm nhà bà xảy ra chuyện rồi. Có chuyện gì thế? Niệm Niệm nhà tôi sao rồi? Niệm Niệm nhà bà bị mất rất nhiều xì dâu rồi. Hai người vừa chạy vừa đi, vội vàng chạy đến nhà họ Dương. Chị Niệm Niệm. Bà thông gia, sao bà lại tới đây? Con gái tôi đâu? Niệm Niệm nó. Thư Đường một tay đẩy bà mẹ chồng ra, kéo Thư Vĩnh Tĩnh vào trong phòng. Chỉ thấy Lâm Thư Niệm nằm trên giường bất động, hoàn toàn không có ý thức. Bà thông gia, xin lỗi. Bà thông gia, chúng tôi cũng không muốn vậy đâu. Bà nhìn kìa, Niệm Niệm vừa chảy rất nhiều xì dâu, giờ đang hôn mê bất tỉnh. Giờ phải làm sao đây? Đường Đường, con đóng cửa lại, canh ở trước cửa, đừng cho ai vào. Con cũng đừng vào. Thư Đường đuổi sạch mọi người ra ngoài, đóng cửa lại, tay cầm một cây gậy canh trước cửa. Ai làm thế này? Cô là em gái của chị dâu cả à? Tôi nhớ em gái chị dâu đâu có thế này đâu. Không phải cô là kẻ ngốc sao? Ôi rồi, đừng đánh tôi, không phải tôi, là chị dâu cả. Là chị dâu tự không cẩn thận ngã thôi. Liên quan gì đến chúng tôi chứ? Anh rể tốt à? Chị tôi ở bên trong suýt bay màu rồi. Anh vẫn không chịu nói thật sao? Anh đang che giấu điều gì? Là tôi có lỗi với cô ấy. Tôi nên sớm chia nhà ra riêng. Sớm ra riêng thì cô ấy đã không gặp chuyện rồi. Rốt cuộc là ai đã hại chị tôi? Dương Cường Đông lần này lại im lặng rồi. Thư Đường cũng chẳng thèm hỏi nữa, cứ đứng canh ở cửa. Đợi khoảng nửa tiếng sau, Đường Đường con vào đây. Chị ơi uống nước đi, uống nước tốt cho sức khỏe. Chị uống nước đi. Niệm Niệm, mẹ xin lỗi con. Niệm Niệm và đứa bé đều ổn rồi. Anh còn vác mặt ra đây nhắc à? Lúc đầu các người đã hứa với tôi thế nào? Anh nói nhất định sẽ bảo vệ tốt cho Niệm Niệm, tuyệt đối không để nó chịu nửa phân tủi nhục. Bây giờ thì sao? Mới có 10 ngày, con gái tôi bị nhà các người chăm sóc đến mức suýt mất mạng. Con của anh đã mất rồi. Các người trì hoãn lâu như vậy, nếu không phải con gái tôi mạng lớn, nó đã sớm đăng xuất rồi. Các người hại con gái tôi, đời này không thể có con được nữa. Đồ khốn nạn, đồ súc sinh. Sao lại thành ra thế này? Đứa trẻ đang yên lành sao lại không đẻ được nữa? Tội nghiệp quá. Đường Đường, ra ngoài mượn cái xe, chúng ta đưa chị con về nhà. Ồ, đây là có chuyện gì vậy? Cô dâu mới đang yên đang lành sao lại thành ra thế này? Đứa bé trong bụng chị cháu đã gần 5 tháng tuổi rồi, bị cả nhà họ làm cho mất trắng rồi. Chị cháu gặp chuyện họ còn muốn giấu giếm, định để chị cháu héo mòn rồi đăng xuất. Nếu không có người tốt bụng đến báo thì chị cháu đã đăng xuất từ lâu rồi. Sáng sớm tôi đã nghe thấy nhà họ có người kêu cứu, hóa ra là vợ của Cường Đông.
Tôi nhớ người tranh chấp với vợ Cường Đông chính là Dương Hữu Kim mà. Ông ta đâu rồi? Dương Hữu Kim đã đánh chị tôi, giờ vẫn còn trốn tránh không chịu ra mặt. Tên Dương Hữu Kim đó thật không phải con người, cả nhà đó nữa vẫn còn bị kiểm soát. Sao Dương Cường Đông lại u mê như vậy? Thật là nhu nhược, đến vợ con cũng không bảo vệ nổi. Có còn là đàn ông nữa không? Về đến nhà, Thư Vĩnh Tĩnh cho Lâm Thư Niệm uống thuốc. Châm cứu xong chị ấy ngủ rất lâu. Lâm Thư Niệm cuối cùng cũng tỉnh lại. Chị thấy đỡ hơn chưa? Ừ, đỡ nhiều rồi. Chị, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Thực ra, hôm đó sau khi chị và Dương Cường Đông quay về, chị đã hối hận rồi. Dương Hữu Kim hoàn toàn không thấy mình sai. Lão ta còn trách chị xúi giục Cường Đông chia gia sản. Hở ra là lại gây khó dễ cho chị. Thế còn Dương Cường Đông, anh ta đã làm gì? Anh ta không nhìn ra chị bị Dương Hữu Kim hành hạ sao? Hay là cố tình giả vờ không thấy? Có lẽ là cả hai. Bố anh ta ở nhà như một hoàng đế con, anh ta và em trai thì như các thái tử. Bên ngoài thì hàng ngày tỏ vẻ xót xa cho chị. Chị nói gì anh ta làm đấy. Thực tế thì anh ta đã quen được mẹ và em gái phục vụ rồi. Anh ta căn bản không nỡ rời xa cái nhà đó, không nỡ rời xa bố mẹ luôn chiều chuộng mình. Trong thâm tâm không muốn ra ở riêng để sống với chị. Giờ chị nhận ra cũng chưa muộn. Ly hôn đi, không sống với hạng người đó nữa. Cái gia đình đó, loại đàn ông đó, chúng ta không với tới nổi. Đúng vậy, ly hôn đi chị, về nhà ở với mẹ con em.